circonscrit, il est très bien localisé. Et c'est important parce qu'on peut opérer les gliomes de circonscrits, hein, et quand ils sont opérés, ils sont guéris. Il n'y a pas besoin de traitement complémentaire. C'est pour ça qu'on les classe en grade 1. Alors que les gliomes diffus, même si on opère, il y a toujours des cellules qui font que la tumeur revient. Et on ne peut pas se débarrasser de ces gliomes. Et il y a 3 grades de malignité, grade 2, grade 3, grade 4. Le grade 4, c'est le plus agressif, c'est ce qu'on appelle le glioblastome. Donc il faut bien distinguer circonscrits, curables, grade 1, et les diffus, non curables, et qui sont les gliomes qui ont 3 grades. Et moi je vais parler du grade 2. Trước tiên chúng ta cần phân biệt hai cái loại u thần kinh đệm. Một là cái u thần kinh đệm khu có tính chất khu trú, đây là loại u thần kinh đệm chủ yếu được điều trị bằng phương pháp phẫu thuật. Nếu bệnh nhân có thể khỏi được sau khi phẫu thuật thì chúng ta coi là khỏi bệnh và không cần thiết phải điều trị thêm các cái phương pháp điều trị bổ trợ khác. Các cái khối u thần kinh đệm có tính chất khu trú này thường là các cái khối u bậc 1. Như trên hình các bạn thấy các cái chấm màu xanh nó tập trung khu trú luôn luôn tại một vùng và không có cái xâm lấn sang cái vùng khác. Ngược lại với cái khối u thần kinh đệm có chất khu trú này thì chúng ta có cái loại u thần kinh đệm lan tỏa, gọi là lan tỏa vì các cái chấm màu xanh ở trên hình các bạn thấy nó có thể lan tỏa dọc theo các cái cấu trúc của phía bên dưới hoặc là xung quanh. Thì đối với cái khối u thần kinh đệm lan tỏa này, nếu mà mình chỉ phẫu thuật không thì mình có nguy cơ là các cái khối u đã xâm lấn hoặc là đã thâm nhiễm các cái vùng xung quanh, nó quay trở lại là bệnh nhân bị tái phát, và nó thường mình sẽ cần phải có cái điều trị bổ trợ. Nếu mà mình nói đến loại khu trú là bậc 1 thì các cái u thần kinh đệm lan tỏa thì được xếp vào bậc 2, bậc 3, bậc 4. Trong đó ác tính nhất là u thần kinh đệm bậc 4 hay còn gọi là u nguyên bào thần kinh đa hình. Ça c'est un exemple de gliome circonscrit. On comprend que le chirurgien s'il enlève, voilà, après c'est facile, enfin facile. On peut, une fois que c'est opéré, il n'y a pas besoin de traitement complémentaire. Trên cái hình MRI mới vừa chiếu thì đó là cái u thần kinh đệm có tính chất khu trú bậc 1. Nếu mà mình phẫu thuật lấy được hết toàn bộ cái khối u này và bệnh nhân có thể khỏi được bệnh thì chúng ta coi là khỏi bệnh và không cần thiết phải có điều trị bổ trợ. Donc moi je ne vais pas parler aujourd'hui des gliomes de grade 1, je vais parler des grades 2. Chủ đề hôm nay chúng ta không nói nhiều về u thần kinh đệm khu trú bậc 1, chúng ta sẽ nói về các cái u chủ yếu là bậc 2. Alors, le grade 2, sur le plan histologique, ce sont des cellules gliales juste en nombre qui sont augmentées. Et on parle de grade 3 quand il y a des mitoses, et on parle de grade 4 quand il y a une prolifération de vaisseaux et une nécrose. Voilà, donc le grade 2, c'est le début de l'histoire du gliome. Chúng ta lần lượt có các cái bậc của u thần kinh đệm trên cái mảnh giải phẫu bệnh này. Thế bậc 2 chủ yếu là có hiện tượng tăng sinh của các cái tế bào thần kinh đệm. Đến bậc 3 là chúng ta ngoài hiện tượng tăng sinh chúng ta thu được cái hiện tượng hoại tử ở trên mảng sinh thiết. Đến bậc 4 thì chúng ta thấy hiện tượng tăng sinh ở cái số lượng rất là khổng lồ tế bào ác tính và tăng sinh mạch máu. Et on voit là comment ça se présente à l'IRL. Ça c'est une lésion qui comprend. Normalement, il n'y a pas de prise de contraste, là, elle est très discrète. Puis au grade 3, ça devient plus net. Et puis au grade 4, ça ressemble à un glioblastome, une nécrose. Biểu hiện trên phim cổ tử tương ứng với giải phẫu bệnh đó là với bậc 2 chúng ta thấy tổn thương thường ít bắt thuốc tối hoang tử hoặc bắt thuốc rất kín đáo. Đến bậc 3 thì bắt thuốc trở nên rõ rệt hơn. Đến bậc 4 thì bắt thuốc mạnh và đưa ra cái hình ảnh của u nguyên bào thần kinh đệm. Alors là, c'est la classification WHO, de l'OMS en 2007, qui était purement au microscope. Et on classe les gliomes ici en astrocytome et en oligodendrogliome. Et après, il y a les grades de malignité, grade 2, 3, 4 et 2 et 3 pour les oligodendrogliomes. C'est juste pour dire que tout ça, c'est morphologique, c'est l'œil du pathologiste. Et pour classer astrocytome ou oligodendrogliome, il regarde l'aspect de la cellule, et quand les cellules ressemblent à un astrocyte, ils disent c'est un astrocytome, et quand les cellules de la tumeur ressemblent à un oligodendrocyte, c'est cet aspect arrondi, ils disent que c'est des oligodendrogliomes. Et ça, c'est en 2007, donc c'est comme ça ce qu'on classe, c'est les pathologistes, et les grades 2, c'est 10% des gliomes.
Cái phân loại của Tổ chức Y tế Thế giới năm 2007 là thuần túy dựa trên cái mắt nhìn của bác sĩ giải phẫu bệnh. Các bạn thấy trên cái mảnh chi tiết ở phía trên, đó là u thần kinh đệm bậc 2 được tạo nên bởi sao bào. Thì người ta chia ra trên cái kỹ hiển vi thành hai cái loại u thần kinh đệm xuất phát từ sao bào hay là astrocyte. Còn cái loại thứ hai là u xuất phát từ tế bào thần kinh đệm ít nhánh hay là oligodendrocyte. Thì cái trên kỹ hiển vi nếu mà cái tế bào u ấy nó giống với lại sao bào thì bác sĩ giải phẫu bệnh sẽ kết luận với chúng ta đó là u sao bào. Còn nếu mà cái tế bào u nó giống với tế bào thần kinh đệm ít nhánh thì người ta kết luận mình là u tế bào thần kinh đệm ít nhánh. Thì trên cái slide này muốn nói rằng là cái phân loại ban đầu năm 2007 thuần túy dựa trên cái mắt nhìn của bác sĩ giải phẫu bệnh thôi. Et on va voir que les choses ont beaucoup changé avec l'introduction des marqueurs moléculaires. Sau đấy thì theo thời gian thì chúng ta có nhiều bước tiến trong phân loại u, đặc biệt là cái việc đưa sinh học phân tử vào trong phân loại khối u thần kinh đệm. Alors, un gliome de bas grade, actuellement, ça survient, c'est un homme ou une femme relativement jeune, entre 35 ans et 45 ans. U thần kinh đệm bậc 2 thường gặp ở cái độ tuổi nam và nữ khoảng 35 đến 45 tuổi. Dans 80% des cas, on découvre la lésion parce qu'il fait une crise d'épilepsie. 80% trường hợp là triệu chứng đầu tiên của bệnh là động kinh, khởi phát từ động kinh. Sinon, par ailleurs, le patient il a une vie familiale, une vie professionnelle tout à fait normale. Ngoài ra thì những cái vấn đề khác của bệnh nhân hoàn toàn bình thường, nghĩa là người ta có một cái cuộc sống tương đối bình thường, làm việc bình thường, thấy tự nhiên một ngày đến cơn đột quỵ phát hiện ra cái u thần kinh đệm. L'image typique, c'est une image, une lésion qui est en hyposignal T1 et en hypersignal T2 et qui ne prend pas le contraste très faiblement. Cái hình ảnh này đi trên phim là hình ảnh giảm tín hiệu trên xung T1 và tăng tín hiệu ở trên xung T2 thường quy. Bắt thuốc hầu như không bắt thuốc đối băng tử. Donc c'est un patient qui normalement a une espérance de vie qui est prolongée de plusieurs années et qui est compatible avec un projet de vie. Tiên lượng thì khá là tốt, bệnh nhân thường có một cái giai đoạn sống thêm trong nhiều năm sau đó và tuy nó không chữa khỏi hoàn toàn nhưng mà nó có cái tiên lượng là sống thêm nhiều năm về sau. Sur le plan du traitement, la préoccupation c'est de ne pas donner des traitements trop toxiques ou neurotoxiques pour préserver la qualité de vie. Et le deuxième souci, c'est qu'on n'est pas très précis sur le pronostic. On sait que c'est plusieurs années, mais ça peut être 3 ans, 5 ans, mais ça peut être 20 ans. Et ça, avant l'ère des marqueurs moléculaires, on ne peut pas très bien prévoir. Việc điều trị các cái khối u thần kinh đệm có tính chất lan tỏa bậc 2 như này thì có thể có hiệu quả, nhưng mà cần cân nhắc đến các cái tác dụng phụ. Nếu mà mình cần cũng nên tránh dùng các cái phương pháp điều trị quá mạnh và làm giảm chất lượng cuộc sống do các tác dụng phụ của điều trị đem đến. Cái điều thứ hai của cái khối u thần kinh đệm liên quan đến điều trị là cái tiến triển rất là khó lường trước. Có những cái khối u nó tăng kích thước hoặc là tiến triển chỉ sau khoảng 2 đến 3 năm, nhưng có những cái khối u sau 20-30 năm thì nó mới tiếp tục tiến triển. Alors aujourd'hui, comment on définit le gliome de bas grade? Ça c'est en 2007. On disait grade 2, le pronostic c'est 5 à 20 ans. Le grade 3, je ne vais pas parler aujourd'hui, c'est 3 à 10 ans. Et le grade 4, le glioblastome, c'est 1 à 2 ans. Vous voyez que c'est très large, de 5 à 20 ans. Đây là cái phân loại cũ năm 2007 khi mà chưa đưa cái sinh học phân tử vào trong cái phân loại này thì cái tiên lượng sống rất là chung đối với bậc 2 thì có một cái khoảng sống thêm từ 5 đến 20 năm, bậc 3 từ 3 đến 10 năm và bậc 4 cái tiên lượng sống thêm khoảng 1 đến 2 năm. Donc le gros progrès, c'est l'identification de 2 marqueurs. C'est la perte du chromosome 1, le bras court du chromosome 1, et la perte du bras long du chromosome 19. Ils sont toujours ensemble, ça c'est le premier marqueur qui est présent dans 30% des gliomes. Cái bước tiến quan trọng nhất trong phân loại u thần kinh đệm bậc 2 này đó là việc đề xuất ra cái sinh học phân tử cũng như là tìm ra cái đột biến mất đoạn
Ở đây có cái đột biến mất đoạn kép gặp ở trên hai nhiễm sắc thể, cánh tay ngắn của nhiễm sắc thể số 1 và cánh tay dài của nhiễm sắc thể số 19. Hai cái đột biến này luôn luôn đi cùng với nhau và xuất hiện ở khoảng 30% trường hợp các u thần kinh đệm đột thấp. Et le deuxième marqueur, il faut retenir, c'est un marqueur très important, mutation du gène IDH qui est présent dans 80% des gliomes de grade 2. Khoảng 80% trường hợp bệnh nhân bị u thần kinh đệm đột thấp thì có cái đột biến gen IDH. Đây là cái đột biến rất là quan trọng trong u thần kinh đệm đột 2. Et ces marqueurs moléculaires, c'est des marqueurs de bon pronostic. Cái việc xuất hiện cái đột biến mất đoạn kép ở trên nhiễm thể số 1 và số 19 hoặc là đột biến điểm ở trên cái gen IDH này là những yếu tố tiên lượng tốt cho những bệnh nhân mắc u thần kinh đệm đột thấp. Bon, ça c'est un travail qu'on a mené dans notre équipe, mais il y a beaucoup d'autres équipes qui ont trouvé la même chose. C'est le pronostic des gliomes de grade 2 en fonction de la présence de ces marqueurs ou non. Donc ça c'est des courbes de survie. Donc là c'est 100% de survie et là c'est en fonction du temps et des patients qui meurent petit à petit. Mais vous voyez que si vous avez les deux altérations, le pronostic il est meilleur que si vous avez aucune des altérations. Et quand vous avez une seule altération, la mutation IDH en l'occurrence, vous avez un pronostic intermédiaire. Đây là một cái nghiên cứu tuần tập tiến hành ở trung tâm của ông công tác. Thì các cái nghiên cứu khác ở trên thế giới thì cũng đưa ra cái kết quả tương đồng với cái nghiên cứu này. Thì cái thời gian sống thêm của bệnh nhân sẽ có một cái thời gian sống thêm dài, tức là yếu tố tiên lượng tốt nếu bệnh nhân có đồng thời cả hai cái đột biến nhiễm sắc thể và đột biến gen, tức là cái dòng màu xanh da trời ở trên cùng. Nếu bệnh nhân hoàn toàn không có đột biến gen IDH và cũng không có đột biến nhiễm sắc thể thì cái tiên lượng sống thêm của bệnh nhân trên cái đường cong sinh tồn này nó là cái dòng màu tím, có tiên lượng xấu hơn rất nhiều. Thế còn nếu bệnh nhân chỉ có một đột biến trên gen IDH thì cái tiên lượng của bệnh nhân là mức độ trung bình, là cái dòng màu xanh dương ở giữa. Donc on peut maintenant diviser les gliomes de grade 2 en trois groupes. Les très bons pronostics avec les deux altérations avec une survie supérieure à 10 ans. Ceux qui n'ont aucune des deux, qui ont un pronostic inférieur à 5 ans, et ceux qui ont seulement l'IDH muté, qui ont un pronostic entre 5 et 10 ans en médiane. Nhiều cái phân loại mới mà có cái ứng dụng siêu phân tử này mà chúng ta biết được cái tiên lượng một cách chính xác hơn. Nếu mà bệnh nhân có cả hai cái đột biến thì cái thời gian, đây là cái loại có tiên lượng tốt nhất với cái thời gian sống thêm trung bình là trên 10 năm. Nếu bệnh nhân hoàn toàn không có đột biến nào thì cái thời gian sống thêm trung bình là dưới 5 năm. Còn nếu chỉ có đột biến gen IDH thì mức độ tiên lượng trung bình với cái thời gian sống thêm khoảng từ 5 cho đến 10 năm. Donc les patients, on les prend pas en charge, on les suit pas de la même manière quand on sait s'ils ont ce profil-là ou s'ils ont ce profil-là. Chez ces patients, ils peuvent avoir un projet de vie, on peut les surveiller tranquillement et on ne fera pas des traitements trop lourds. En revanche, ces patients-là, il faut qu'ils prennent des précautions. S'ils ont une famille, ils savent que c'est incertain, il faut les traiter beaucoup plus vigoureusement, plus fortement. Donc c'est très important sur le plan de la prise en charge. Phân loại này cũng giúp ích cho chúng ta trong cái thái độ xử lý của bệnh nhân. Nếu mà bệnh nhân có cả hai cái đột biến này thì với cái tiên lượng tốt như vậy thì cái việc theo dõi của chúng ta sẽ không cần phải chụp quá nhiều phim một cách thường xuyên, không cần phải theo dõi một cách quá chặt chẽ, cũng như là các phương pháp điều trị không cần phải quá mạnh tay để đem lại tác dụng phụ. Ngược lại, nếu bệnh nhân hoàn toàn không có hai cái đột biến này thì mình phải theo dõi sát sau điều trị, và cái phương pháp điều trị thường là phải dùng các cái thuốc mạnh hơn. Alors les marqueurs, ils se recherchent dans la tumeur, c'est une analyse dans l'ADN de la tumeur. Các cái phân tích này, các cái phân tích tìm đột biến gen này là phải tìm ở trong khối u. Il y a des techniques maintenant qui permettent même si on n'a pas un laboratoire de biologie moléculaire, il y a des anticorps qui permettent de rechercher ces altérations sur des lames. Donc maintenant on peut faire avoir l'information par immunohistochimie sur la tumeur. Ngày nay thì ngoài cái phương pháp là mình tìm cái đột biến gen này trực tiếp ở trên cái khối u ấy, thì nó đòi hỏi cái labo sinh học tương đối mạnh. Thì mình có thể tìm kiếm cái kháng thể kháng lại cái sản phẩm của cái gen này bằng cách sử dụng các cái labo hóa môn miễn dịch để tìm người đấy ở trên làm xét nghiệm. Alors l'autre élément important, c'est que vous vous souvenez,
la classification 2007, on disait l'oligodendrogliome, c'était par rapport à la forme de la cellule, pareil pour astrocyte. Maintenant, la nouvelle définition de la classification OMS, l'oligodendrogliome se définit par les altérations moléculaires. On appelle oligodendrogliome toute tumeur qui a la perte AP19Q et IDH muté. Les autres, c'est des astrocytomes. Et il y a deux astrocytomes, l'astrocytome IDH muté et l'astrocytome sans mutation. Cái giá trị thứ hai của việc đưa sinh học phân tử vào là trong việc mình làm rõ ràng hơn cái phân loại. Nếu như ban đầu cái phân loại năm 2007 lúc nãy chúng ta xem thì hoàn toàn dựa vào cái mắt nhìn của bác sĩ giải phẫu bệnh, tức là người ta thấy cái tế bào u nó giống với tế bào hình sao, người ta kết luận là u sao bào, còn thấy nó giống với lại tế bào thần kinh điện nhánh thì kết luận là u của tế bào thần kinh điện nhánh. Và cái phân loại độ ác tính cũng dựa trên cái mắt nhìn của bác sĩ giải phẫu bệnh nốt. Thì việc đưa cái đột biến gen này vào thì cái phân loại mới của Tổ chức Y tế Thế giới là nếu mà tức là cái phân loại mới này là các cái u tế bào thần kinh điện nhánh là các cái tế bào u phải có hai cái đột biến kép trên dưới sắc thể và đột biến gen. Thế còn cái trường hợp mà còn lại thì sẽ hoặc là như tất cả những trường còn lại thì được xếp vào u sao bào. U sao bào lúc này chúng ta còn hai tình huống, hoặc là tình huống không có đột biến gen nào, hoặc là chỉ có đột biến mình cái gen IDH thôi. Alors, un mot sur le diagnostic différentiel. Il faut se méfier de certains pièges. D'abord, vous avez l'exemple d'un patient, par exemple, qui a fait une crise d'épilepsie, chez qui on fait l'IRM, ici c'est une séquence FLAIR, avec un hypersignal, et il n'y a pas de prise de contraste. Quand on voit ça, on peut dire que ça ressemble à un gliome de bas grade. Một vài điều về cái chẩn đoán phân biệt, ví dụ trong cái tình huống này bệnh nhân nhập viện vì cái cơ động kinh, thì trên cái phim T2 trên cái xung T2 flare thì trên cái xung flare các bạn thấy tăng tín hiệu, còn trên xung sau khi tiêm thuốc thì hầu như không có bắt thuốc, thì cái hình ảnh này rất là giống với thần kinh điện. Mais en fait, quand on fait une biopsie, alors, pardon. Voilà. Alors d'abord, si on fait, ça c'est encore une image de d'IRM multimodal, la perfusion ici. Quand on fait la perfusion de cette lésion, on s'aperçoit, alors ce qui est vert, c'est on analyse la perfusion sur la zone de l'hypersignal, et ce qui est, je ne sais pas si on voit bien, hein, ce qui est violet, c'est on analyse une région saine. Et ce qu'on voit ici, c'est qu'il y a un pic d'hyperperfusion. Vous voyez, ce qui est vert, il y a un pic, on ne voit pas bien. En tout cas, cette lésion, en fait, elle n'a pas le profil de perfusion d'un gliome de bas grade. Puisqu'il y a une hyperperfusion, ça sous-entend qu'il y a des vaisseaux qui sont en train d'être fabriqués, des nouveaux vaisseaux, et ça a plus le profil d'une tumeur un peu plus maligne. Et quand on regarde la spectroscopie, on a une augmentation du pic de choline et une baisse du NAA, c'est le N-acétylaspartate, c'est un marqueur neuronal. En fait, ce que je veux dire, c'est que le profil spectroscopie et perfusion, il est plus inquiétant que la lésion qu'on voit là. Et quand on fait la biopsie, en fait, on est tombé sur un glioblastome. Et il faut savoir que 30% des gliomes malins, grade 3 ou grade 4, n'ont pas de prise de contraste. Donc le message, c'est qu'il ne faut pas être rassuré parce qu'il n'y a pas de prise de contraste. On peut avoir des tumeurs malignes qui n'ont pas de prise de contraste. Cái tình huống này là bệnh nhân nhập viện với cơ động kinh như lúc nãy mình vừa mới nói, thì hầu như là không bắt thuốc đối quang tử khi mà tiêm thuốc vào. Tuy nhiên trên cái phim cổng từ đa mô thức với cổng từ tưới máu và cổng từ phổ, thì đặt cái phổ tưới máu vào cái vùng tăng tín hiệu ở trên flare tương ứng bên cạnh, thì bạn thấy có cái đỉnh tăng tưới máu ở cái vùng tăng tín hiệu. Nó thể hiện rằng là cái khối u này nó không quá lành tính như mà chúng ta tưởng, vì lúc đầu mình nghĩ là nó không bắt thuốc đối quang tử, nhưng trên cái phim này nó thể hiện là có cái tăng sinh mạch máu ở đây. Trên cái phim cổng từ phổ thì thấy có cái đảo ngược là tăng cái đỉnh của choline và giảm cái đỉnh của NAA xuống. Thì kết hợp cái cổng từ đa mô thức này thì mình thấy là cái phim cổng từ này nó đáng ngại hơn là cái mắt nhìn ban đầu của chúng ta, là nghĩ rằng cái này chỉ là cái u thần kinh điện bậc thấp vì không bắt thuốc, vậy ăn cái nhìn ban đầu. Thế về sau sinh thiết cái khối u này thì đó là một cái u thần kinh điện bậc 4, tức là cái u nguyên bào thần kinh điện đa hình. Cái kết luận ở đây là khoảng 30% các trường hợp u não ác tính hay là u thần kinh điện bậc 4 là không bắt thuốc đối quang tử. Alors j'ai dit que l'âge des gliomes de bas grade, des grades 2, c'est souvent 35-45 ans.
Si vous avez un patient qui a 60 ans ou plus, probablement que c'est un grade 3 ou un grade 4. Hein, parce que les patients âgés, ça devient plus rare d'avoir des grades 2, des vrais grades 2. Cái điểm nữa là chú ý đến cái tuổi khởi phát của bệnh nhân. Lúc nãy trong cái slide trước cái dịch tễ mình thấy là u thần kinh bậc thấp khoảng 35 đến 45 tuổi là hay gặp. Thế còn nếu mà mình gặp cái hình ảnh này một bệnh nhân sau 60 tuổi chẳng hạn thì mình thấy là ít khả năng nó là u thần kinh bậc thấp một cách thực sự, nhiều khả năng là u thần kinh đệm u nguyên thần kinh đệm đa hình. Alors ça c'est des exemples de patients, des pièges diagnostiques où on nous a adressé les patients en disant que c'est des gliomes de bas grade et ce n'était pas des gliomes de bas grade. Donc ici, on nous avait adressé un patient en disant qu'il y avait un gliome bithalamique de bas grade, en fait c'était thrombophlébique cérébrale, ou un patient qui faisait des crises d'épilepsie avec cette image infiltrante temporale, en fait c'était une encéphalite auto-immune. Et on peut avoir ça aussi dans les encéphalites herpétiques. Et puis on peut avoir on vous a montré tout à l'heure des lymphomes qui ne prennent pas le contraste. Ça peut être aussi pris pour des gliomes de bas grade. Il faut se méfier de ces diagnostics différentiels. Trên này là những cái ví dụ minh họa của chẩn đoán phân biệt mà lúc đầu các bác sĩ ban đầu chẩn đoán là u thần kinh bậc thấp, thế sau đấy gửi đến chuyên khoa ung thư thần kinh có làm việc. Thế thì ví dụ như cái hình ngoài cùng bên trái cái tổn thương đồi thị hai bên, lúc đầu chẩn đoán là u thần kinh đệm đồi thị hai bên, nhưng sau đấy thì nhưng thực ra cái chẩn đoán sau cùng này là huyết khối tĩnh mạch não sâu. Cái hình ảnh ở giữa là cũng chẩn đoán u thần kinh đệm ở vùng thái dương, và sau cái chẩn đoán cuối cùng thì lại là viêm não tự miễn hoặc là viêm não herpes. Cái hình ngoài cùng ở bên phải cũng là một cái trường hợp chẩn đoán nhầm, ban đầu là u thần kinh đệm bậc thấp, chẩn đoán sau cùng là u lymphome. Alors, l'histoire naturelle du gliome de bas grade, en fait, un gliome de bas grade, il va grossir petit à petit. Et il faut se méfier parce que souvent les radiologues ils disent c'est stable, parce qu'ils comparent l'IRM avec la précédente. Et en fait, quand on a une longue histoire, il faut vraiment penser à comparer le début avec la dernière IRM. Et quand on mesure, on voit qu'en fait ça grossit. C'est une augmentation linéaire de la croissance tumorale. Cái khối u thần kinh đệm bậc thấp này nó tiến triển theo thời gian như thế nào? Trên cái phim cộng từ theo dõi theo nhiều lần chụp ở những cái khoảng thời gian khác nhau, nếu mà mình chỉ dựa trên cái đọc của bác sĩ chẩn đoán hình ảnh, người ta có thể so sánh với thoáng qua các cái phim chụp, người ta sẽ nói rằng là cái khối u này có kích thước ổn định theo thời gian. Tuy nhiên nếu mà mình so sánh lại từ cái thời điểm T0 ban đầu cho đến cái thời điểm cuối cùng, thì các bạn thấy cái khối u nó tăng kích thước theo một tuyến tính nếu mà mình vẽ cái thể tích khối u ở phía bên dưới. Alors l'évolution naturelle, c'est l'augmentation du volume, mais aussi, à un moment donné, il va y avoir la transformation, après quelques années, vers un grade 3 ou un grade 4. C'est la transformation maligne. Elle peut survenir de 2 ans, voire 10 ans après. Mais si les tumeurs sont avec les bons marqueurs, mutation IDH, codélétion, ça va être plutôt autour de 10 ans. Alors que s'ils n'ont pas, les deux altérations, c'est plutôt autour de 2 ans. Bên cạnh cái việc cái khối u nó tăng kích thước chậm tiến tính theo thời gian thì nó có hiện tượng chuyển dạng. Thì cái hiện tượng chuyển dạng khối u từ dạng bậc thấp sang bậc cao nó thường gặp ở trong khoảng thời gian từ 2 cho đến 10 năm. Ví dụ như trên cái hình kia, cái dấu mốc để đánh dấu chuyển dạng đây là hiện tượng bắt thuốc đối quang tử trên xung T1. Thì tùy thuộc vào việc là bệnh nhân có cái đột biến gen IDH và đột biến bất đoạn nhiễm sắc thể hay không, mà cái thời gian này nó dài hay nó ngắn. Nếu bệnh nhân có đột biến mất đoạn hoặc kèm theo cái đột biến IDH thì cái thời gian này có thể lên đến 10 năm mới chuyển dạng. Còn nếu hoàn toàn không có thì thường khoảng 2 năm thì nó sẽ chuyển dạng từ bậc 2 sang bậc 3, bậc 4. C'est une série de tumeurs de gliome de bas grade qu'on a suivi avec des IRM dans le temps. Ça c'est le diamètre volumétrique moyen et on voit qu'en moyenne c'est une augmentation de 4 mm par an. Vous voyez petit à petit après 7 ans la tumeur a grossi. Đây là cái tiến triển tự nhiên của rất là nhiều các cái bệnh nhân bị khối u thần kinh đệm bậc thấp. Thì trên cái này theo thời gian thì cái kích thước khối u chắc chắn nó sẽ tăng dần lên và trung bình người ta tính là khoảng 4 mm mỗi năm. Donc ça c'est encore pour illustrer l'évolution, la tumeur qui va grossir et s'étendre dans les deux hémisphères et puis donner à la fin une sorte de gliomatosis cérébrique. C'est une infiltration de tout le cerveau avec le fil du temps.
La deuxième évolution d'un gliome de bas grade, c'est la transformation d'un grade 2 en un grade 3 ou 4. Về mặt tính chất thì nó có thể biến đổi theo hai hướng, hoặc là theo cái hướng khối u thần kinh đệm ban đầu còn tương đối là khu trú, đằng sau thì nó có tính chất là thâm nhiễm và lan tỏa ra toàn bộ hai bên bán cầu. Khi nó thâm nhiễm và lan tỏa hai bên bán cầu thì người ta gọi nó dưới một cái thuật ngữ mới là u lympho lan tỏa, u thần kinh đệm lan tỏa. Thế còn cái kiểu thứ hai là kiểu chuyển dạng từ bậc này sang bậc khác, tức là cái kiểu thứ hai, tức là chuyển từ bậc 2 sang bậc 3, bậc 4. Donc la question du traitement, c'est comment empêcher l'évolution, l'infiltration de la tumeur ou sa transformation. Donc comment, avec quel médicament, quel traitement et surtout comment il faut traiter. Câu hỏi đặt ra là làm sao chúng ta ngăn chặn cái quá trình tiến triển theo kiểu thâm nhiễm hoặc là ngăn chặn cái quá trình chuyển dạng bậc của khối u này. Khi nào thì chúng ta bắt đầu điều trị và chúng ta điều trị như thế nào để ngăn chặn cái quá trình tiến triển của khối u này. Ça c'était pour montrer la croissance tumorale, ça c'est différentes tumeurs. Quand ils n'ont pas de marqueurs, quand ils ont des mauvais marqueurs, enfin quand ils n'ont pas les bons marqueurs, ils grossissent beaucoup plus vite que quand ils ont les bons marqueurs. C'était pour illustrer l'importance des marqueurs dans la croissance tumorale. Cái đường màu xanh nghĩa là biểu hiện cái tiến triển của khối u trong cái trường hợp bệnh nhân không có yếu tố tiên lượng tốt, tức là bệnh nhân không có cái đột biến gen. Còn cái đường màu vàng là biểu hiện cái tiến triển tăng kích thước khối u theo thời gian khi mà bệnh nhân có yếu tố tiên lượng tốt, tức là có hoặc đột biến mất lành có thể hoặc đột biến gen IDH. Alors, les traitements. Alors, il y a plusieurs traitements dans la prise en charge. Il y a les traitements symptomatiques, avec notamment le traitement antiépileptique, la chirurgie, la radiothérapie, la chimiothérapie, et depuis maintenant quelques mois, l'apparition de nouveaux médicaments de thérapie ciblée pour le traitement de ces tumeurs. Các cái phương án điều trị chính, đầu tiên chúng ta phải nói đến cái điều trị triệu chứng, các cái cơn động kinh, phẫu thuật, xạ trị, hóa trị. Gần đây từ khoảng một vài tháng gần đây chúng ta có cái phương pháp điều trị mới là điều trị đích. Alors les patients font très souvent des crises d'épilepsie, mais il faut donner les traitements que s'ils ont fait les crises. On ne donne pas de traitement préventif. Chúng ta chỉ điều trị triệu chứng nếu bệnh nhân có triệu chứng, tức là bệnh nhân có cơn động kinh thì mình mới cho thuốc chống động kinh, mà nếu mà không có cơn động kinh thì không cho thuốc chống động kinh để dự phòng. Enfin, autrement dit, on donne un traitement préventif quand ils ont fait des crises. S'ils n'ont jamais fait des crises, on ne donne pas. Ensuite. Alors pour la chirurgie, alors ça c'est différents cas de figure. Quand vous avez un gliome de bas grade qui est dans une zone non fonctionnelle, frontale droite chez un patient droitier, et qu'on peut opérer, la recommandation c'est d'opérer. Il vaut mieux opérer tôt que d'attendre que la tumeur elle devient plus difficile à opérer parce qu'elle s'étend ou qu'elle se transforme en un gliome de Malin. Cái phương pháp phẫu thuật được đặt ra là những cái trường hợp khối u có thể phẫu thuật được, để nằm ở vùng dễ phẫu thuật. Thứ hai là nằm ở vùng ít chức năng, ví dụ như là khối u ở tùy trán bên phải, một bệnh nhân thuận tay phải thì tốt nhất là mình phẫu thuật lấy bỏ tối đa cái khối u này. Voilà. Ici, c'est une étude qui montre pour des tumeurs qui peuvent être opérées, c'est une étude rétrospective, quand on opère, on a un pronostic meilleur que si on fait une biopsie. Cái đường cong sinh tồn này thì thấy là cái tiên lượng ở những bệnh nhân mà được phẫu thuật cắt bỏ cái khối u thì có tiên lượng sống dài hơn và tốt hơn so với cái nhóm mà chỉ phẫu thuật để sinh thiết. Et ça, c'est une étude qui montre que le pronostic est meilleur quand on retire le maximum de tumeurs, 90 à 100%. Si on opère 70 à 90, c'est moins bon. Et si on opère moins de 70% de la tumeur, le pronostic est encore moins bon. Donc c'est pour dire qu'il faut opérer et quand on opère, enlever le plus possible. Ça paraît logique, mais il fallait encore le montrer. Đường cong này thì liên quan tới cái thời gian sống thêm của bệnh nhân với cái khả năng lấy được cái thể tích khối u. Nếu mình lấy được càng nhiều, tức là gần toàn bộ từ 90-100% khối u thì cái đường cong sống sót là tốt nhất. Nếu mình lấy được ở mức độ 70-89 thì nó mức độ trung bình dưới 70% thì có tiên lượng xấu hơn. Thì cái này thì theo logic tự nhiên nhưng mà vẫn phải nêu lại để chúng ta có cái nhìn tổng quát.
quand on peut opérer que moins de 70%, la question se pose simplement de faire une biopsie. La chirurgie, c'est surtout quand on peut opérer au moins 70% de la tumeur. Nếu mà phẫu thuật mà mình lấy được ít hơn 70% thì mình không coi rằng đây là cái phẫu thuật lấy u, mình chỉ coi đó là cái phẫu thuật sinh thiết này. Phẫu thuật lấy u được coi là đúng nếu mà mình lấy được từ 70% u trở lên. Alors il y a eu de très grands progrès en chirurgie parce qu'on voit beaucoup moins, très rarement des complications post-opératoires parce que les chirurgiens, ils arrivent à repérer les zones fonctionnelles, soit par des IRM fonctionnelles préopératoires. Ici, ils repéraient les zones sensibles de la motricité, par exemple, de la main. Ils savent que ces zones-là, et ça c'est la tumeur, il ne faut pas toucher, sinon il y a des séquelles. Ça c'est en préopératoire. Et en péropératoire, pendant l'opération, avec des stimulations, ils repèrent les zones qui peuvent entraîner une contraction de la main ou le langage. On peut faire des chirurgies en anesthésie locale, éveillée, et repérer les zones du langage à ne pas toucher. Et avec ces techniques, les complications opératoires sont devenues très très rares. Et les exérèses chirurgicales beaucoup plus larges. Ngày nay thì mình càng ngày càng gặp ít các cái biến chứng sau phẫu thuật các u thần kinh đệm bậc thấp bởi vì các nhà phẫu thuật thần kinh đã sử dụng các phương pháp mới trong cái chẩn đoán trước mổ để tránh cắt vào các cái vùng chức năng của bệnh nhân. Thì trong đó có thể nhắc đến hai kỹ thuật là cổng từ chức năng. Ví dụ trên cái hình cổng từ chức năng ở bên trái chúng ta xác định được các cái vùng có hoạt động chức năng của bàn tay và vùng chức năng ngôn ngữ, và chúng ta chồng nó lên cái hình của khối u để ta biết trước rằng lên kế hoạch trước trong phẫu thuật tránh đụng vào cái vùng chức năng vận động của bàn tay hoặc là vận động ngôn ngữ để tránh cái biến chứng sau phẫu thuật của bệnh nhân. Cái kỹ thuật thứ hai là kỹ thuật mổ tỉnh, tức là chúng ta chỉ vô cảm, chủ yếu là vô cảm tại chỗ và bệnh nhân sẽ tỉnh trong quá trình mổ, yêu cầu bệnh nhân cử động tay để làm các cái biện pháp về mặt ngôn ngữ để tránh cái việc mà chúng ta phẫu thuật cắt vào những cái vùng này, xâm phạm vào cái vùng này. Và cũng từ hai cái kỹ thuật là cụm từ chức năng và kỹ thuật mổ thức tỉnh này cũng sẽ cho phép chúng ta có thể can đảm để lấy thêm được cái diện u lớn hơn. Alors, ça on a vu la première situation quand la tumeur est opérable. Là, il y a une situation où la tumeur n'est pas opérable parce que la lésion est dans une zone sensible à la région insulaire gauche, par exemple, pour se voir. Et c'est là où il y a une discussion. Est-ce qu'on traite tout de suite? Est-ce qu'on traite plus tard? En fait, ça dépend des critères. Donc dans ce cas-là, la lésion, elle était asymptomatique, elle évoluait très lentement, et le patient avait des bons pronostics. Enfin, dans ce cas-là, on a simplement surveillé. La recommandation, c'est la surveillance. Par contre, si la tumeur a des signes d'agressivité, qu'elle grossit, elle a un effet de masse, si elle a des signes de mauvais pronostic, on va revenir, dans ce cas-là, il faut commencer à traiter. Với những cái khối u ở những vị trí mà không thể phẫu thuật được, ví dụ như là vùng cạnh thủy đảo và bên bán cầu lưu thế, lúc này câu hỏi đặt ra mình có điều trị luôn không, hay là mình đợi thời gian hoặc mình chỉ theo dõi bệnh nhân, thì cái việc này chúng ta phải phụ thuộc vào cái bệnh cảnh cụ thể. Thứ nhất là có cái biểu hiện lâm sàng hay không, cái tiến triển của khối u đấy theo thời gian có tăng nhanh kích thước hay không, và bệnh nhân có các yếu tố tiên lượng tốt liên quan đến sinh học phân tử hay không. Nếu mà cái khối u ở một cái bệnh nhân như là cái hình giữa ở vùng chức năng, bệnh nhân không hoặc là rất ít triệu chứng, tiến triển của khối u chậm và kèm theo cái yếu tố tiên lượng tốt về sinh học phân tử thì có thể chúng ta chỉ theo dõi bệnh nhân thôi. Ngược lại, cái dòng cuối cùng cái khối u có kích thước tăng nhanh, có yếu tố không có yếu tố tiên lượng tốt thì hoặc là chúng ta sẽ phải điều trị sớm, hoặc là dùng phá xạ trị, hoặc là chúng ta dùng hóa trị. Alors, quels sont les facteurs pronostiques qui permettent de dire qu'il faut traiter tôt ou si on peut attendre? Alors, il y a l'âge, donc plus de 40 ans. Il y a un déficit clinique, qui peut être moteur ou cognitif. La taille de la tumeur, plus de 5 cm. Et aussi le fait que la tumeur franchit, comme ici, la ligne médiane, donc passe de l'autre côté. On peut aussi, comme facteur de pronostic, mesurer à quelle vitesse par an la croissance se fait. Si c'est plus de 8 mm, comme ici, le pronostic est très mauvais. Alors que si il grossit lentement, le pronostic est meilleur. Il y a le profil moléculaire, comme je dis,
Est-ce qu'il y a des mutations IDH? Est-ce qu'il y a une codélétion un peu 19+? Et puis le dernier point, c'est s'il est opéré et qu'il reste un résidu, ça c'est moins bon pronostic que s'il n'y a plus rien. Donc on utilise tous ces critères pour décider si on traite tôt ou si on surveille. Căn cứ vào các yếu tố tiên lượng này mà chúng ta quyết định là có thể điều trị bệnh nhân sớm hay là có thể chỉ theo dõi bệnh nhân thôi. Các yếu tố tiên lượng xấu cho bệnh nhân đó là tuổi lớn từ trên 40 tuổi trở lên, có các cái triệu chứng thần kinh như là liệt vận động hoặc là suy giảm nhận thức, kích thước khối u từ 5 phân trở lên và cái khối u này có xu hướng vượt qua đường giữa, đấy là về lâm sàng học. Để tiến triển nếu kích thước khối u tăng từ 8 mm một năm trở lên, về dấu ấn sinh học phân tử nếu bệnh nhân không có đột biến gen IDH, và hoặc nếu bệnh nhân đã được phẫu thuật trước đấy và để lại một phần khối u từ trên 1 cm thì đây toàn bộ là những cái yếu tố tiên lượng xấu. Par exemple, un patient qui a 35 ans, qui a une lésion qui bouge lentement, qui est IDH muté, on peut, et qui est de taille pas trop importante, on peut surveiller et pas se précipiter sur le traitement. Par contre, quelqu'un qui a 65 ans, qui a une grosse lésion, qui évolue, qui n'a pas de mutation IDH, il faut traiter parce qu'il va rapidement devenir un grade 3 ou un grade 4. Ví dụ hai cái tình huống ở cái hướng xử lý ngược nhau. Nếu bệnh nhân tình huống đầu tiên là bệnh nhân trẻ tuổi khoảng 30 tuổi, với số cái khối u có kích thước không lớn lắm, dưới 5 phân, có đột biến gen IDH và kích thước khối u sau khi mình chụp lại nó tiến triển chậm, tăng kích thước chậm, thế thì tình huống đấy là ứng cử viên cho việc mình chỉ theo dõi thôi. Thế còn ngược lại nếu bệnh nhân khoảng 60 tuổi vì cái khối u có kích thước tương đối lớn, không có đột biến gen IDH và cái kích thước khối u tiến triển tăng nhanh, thì đó là trường hợp mình cần phải điều trị sớm, điều trị nhanh để tránh, bởi vì trong thời gian ngắn bệnh nhân sẽ chuyển dạng từ bậc 2 sang bậc 3, bậc 4. Ça c'est pour montrer l'évolution dans la surveillance d'un patient qui a été opéré d'un gliome de bas grade. Voilà. Vous voyez, il a été opéré et on surveille, vous voyez qu'au fil des ans, ça grossit quand même, et là à ce moment-là, il faut commencer à traiter. C'était un patient jeune qui avait des bons facteurs pronostiques, mais quand on voit que ça commence à se voir, l'évolution, il faut traiter. Đây là cái ví dụ mà mình theo dõi bệnh nhân sau phẫu thuật. Cái MRI sau phẫu thuật có kết quả tương đối tốt, sau 3 tháng, sau 1 năm, sau 2,5 năm. Thì mặc dù đây là một cái bệnh nhân trẻ tuổi và có đột biến, tức là có yếu tố tiên lượng tốt, thế nhưng mà sau đến cái thời gian 7 năm theo dõi thì nhận thấy cái khối u nó tăng kích thước khá là đáng kể. Thì cái thời điểm này, cái thời điểm bắt đầu phải điều trị lại bệnh nhân. Alors, pour la radiothérapie, c'est un traitement efficace, mais il est retardé, il n'agit pas tout de suite. Par exemple, quand vous faites des rayons, la dose habituellement c'est 50 à 54 gray. Il y a 30 à 60% de réponse, mais là c'est un mois après la fin des rayons, ça n'a pas bougé. Par contre, 9 mois après, ça diminue. Il faut savoir que ça a un effet retard, le traitement. Hiệu quả của phương pháp xạ trị não thì nó sẽ có tác dụng muộn, thường là mình sẽ phải đợi. Ví dụ như tình huống này, ngay sau xạ trị 1 tháng thì tổn thương không có thay đổi nhiều, nhưng sau 9 tháng thì bắt đầu mới thấy hiệu quả rõ ở trên phim cổ điện từ. Cái liều sử dụng cũng là cái liều tương đối trung bình thấp hơn, 50 đến 54 GI. Alors, il y a quelques complications des rayons qu'il faut connaître. Alors, la première, c'est ce qu'on appelle la pseudo-progression. C'est pas une complication, mais il faut savoir que les rayons, ici c'est un patient qui a un gliome de bas grade, qui avait reçu des rayons, et 3 mois après les rayons, on a l'apparition d'une prise de contraste comme ça, et là on craint que c'est une récidive, une transformation. En fait, pendant quelques mois après les rayons, on a une ouverture de la barrière hémato-cérébrale, ce qui fait que quand on injecte le produit, le gadolinium, il y a une fuite de produit. Et le patient n'a rien fait. Vous voyez qu'un an après les rayons, ça disparaît. Donc ce n'est pas un échec du traitement, c'est juste un effet transitoire des rayons sur la barrière hémato-cérébrale. C'est ce qu'on appelle les pseudo-progressions. Các cái biến chứng của xạ trị thì các bạn cần phải thận trọng với cái việc là giảm tái phát. Như trong cái tình huống này, đây là một cái bệnh nhân có cái khối u thần kinh tiền thấp nằm sâu, sau đấy thì nhận cái liều xạ trị đầu tiên, 3 tháng sau chụp lại phim thấy cái tổn thương bắt thuốc đối quang từ. Cái lúc này cái tổn thương này nhìn thì rất là ác tính. Chúng ta có thể nói rằng cái này có vẻ như là bị thất bại với điều trị, hoặc là khối u thần kinh tiền thấp đã chuyển dạng nữa rồi. Nhưng mà sau đó thì chúng ta chụp lại phim trong 1 năm thì cái tổn thương này nó đã bị mất đi.
Thì cái hiện tượng giả chuyển dạng hoặc là giả tiến triển hoặc là giả tái phát này nó là một cái biến chứng sau xạ trị do rối loạn cái hàng rào máu não sau xạ trị, nó thường xuất hiện sau khoảng vài tháng xạ trị. Vous avez la même chose ici avec une tumeur qui a été irradiée, vous voyez apparaître quelques mois après une prise de contraste et puis ça disparaît tout seul. Bên cổ tử bên phải cũng là cái tình huống tương tự, sau xạ trị thì xuất hiện cái tổn thương mới bắt thuốc và sau đó chụp lại phim thì nó biến mất. Alors quand on est dans cette situation, on n'est pas à l'aise parce est-ce que c'est une progression, une rechute ou est-ce que c'est une progression? C'est pas toujours facile et on peut s'aider des IRM multimodales avec spectroscopie, perfusion ou PET scan pour pouvoir trancher. Để mà phân biệt cái giả tái phát với lại cái tái phát thực sự hoặc là tiến triển chuyển dạng thì nhiều khi cũng không phải là đơn giản. Trong tình huống này mình thường phải yêu cầu cái cộng tử đa mô thức với cộng tử tưới máu và cộng tử phổ. Có thể mình sẽ cần phải chụp thêm cả cái phim PET nữa để có thể đưa ra cái kết luận. Dans la majorité des cas, c'est une pseudo-progression. Trong hầu hết các trường hợp sau xạ trị mà xuất hiện cái tổn thương mới kiểu như này, trong đa số trường hợp đó là giả tái phát chứ không phải tái phát thực sự. Et puis vous avez des complications plus tardives des rayons, plusieurs années après les rayons. Vous avez des leucoencéphalopathies, une atrophie corticale. Ici, c'est une atrophie hippocampique. Donc il y a ça donne des troubles cognitifs. Et puis vous avez aussi des atteintes vasculaires, il y a des cavernos. Voilà, ça c'est ce qu'on peut voir sur une IRM plusieurs années après les rayons chez quelqu'un qui est en rémission de sa tumeur. Cái biến chứng muộn sau xạ trị thì cũng gặp cũng nhiều loại. Trong đó cái dòng đầu tiên chúng ta có cái nhóm bệnh não chất trắng sau xạ trị, đặc trưng là cái tổn thương ở vùng dưới vỏ và teo vỏ não. Như cái hình ở bên cạnh, hình bên phải ở vòng trên, cái hình teo của cái thùy thái dương trong. Thì hai cái bệnh cảnh và cái phim chụp này đều đưa đến cái tình trạng suy giảm nhận thức của bệnh nhân sau xạ trị thường xuất hiện muộn vài năm. Cái loại thứ hai là gì? Les patients, quand ils ont cette IRM, ils peuvent plus marcher, ils ont une démence, ils sont incontinents. Donc c'est le problème avec les rayons. C'est un traitement actif, mais il expose à ces complications, donc il faut le donner le plus tard possible. Những cái bệnh nhân mà có cái phim chụp như cái dòng ở phía trên, hai cái phim ở phía trên ấy thường là nằm ở trong cái tình trạng sa sút trí tuệ nặng, không đi lại được và rối loạn tiểu tiện. Thì đây là cái biến chứng xuất hiện khoảng 2-3 năm sau khi xạ trị và tốt nhất là mình nên trì hoãn cái xạ trị càng lâu càng tốt, không nên điều trị cái phương pháp này sớm. Thì còn cái dòng bên dưới là cái biến chứng mạch máu muộn sau xạ trị, ví dụ như là u mạch dạng 2 sau xạ trị. Alors maintenant la chimiothérapie. Alors la chimiothérapie est un traitement qui marche très bien dans les vieux de grade 2 avec deux protocoles. Un médicament qui est le temozolomide, ou le Temodal en le nom commercial, ou bien un protocole qui s'appelle PCV, c'est procarbazine, l'homustine, c'est CCNU, c'est pour ça qu'il y a un C, l'homustine et vincristine. Donc c'est deux protocoles avec des taux de réponse de 50 à 75%. 50 à 75%. Các cái khối u thần kinh hệ bậc 2 thì khá là nhạy với lại hóa trị. Thì có hai cái phác đồ hóa trị được sử dụng phổ biến, một là temozolomide, biệt dược của nó là cái sản phẩm thương mại là Temodal. Cái phác đồ thứ hai là phác đồ PCV với lại procarbazine, lomustine và vincristine. Hai cái phương pháp này cho cái hiệu quả điều trị trong khoảng 50 đến 65% trường hợp. Alors voici un exemple d'un patient qui avait 52 ans, qui a une énorme tumeur, mais il avait pas mal à la tête et il allait pas trop mal, il marchait, simplement il faisait beaucoup de crises d'épilepsie et il avait 3 antiépileptiques pour contrôler. En fait, parce que la tumeur elle évolue très lentement, c'est pour ça qu'il avait pas mal à la tête, il était peu... Donc comme c'était une grosse tumeur, on ne voulait pas le traiter d'emblée par radiothérapie. On ne peut pas l'opérer, et on a commencé à le traiter par la chimio, par temozolomide. Đây là một cái trường hợp bệnh nhân nữ 52 tuổi, mặc dù có cái khối u rất là lớn ở trên trong đầu, nhưng mà bệnh nhân đau đầu rất là ít, hầu như không đau đầu, vẫn đi lại sinh hoạt bình thường. Bởi vì cái khối u này đã tiến triển trong cái thời gian rất là chậm. Thế thì đây là cái khối u lớn ở bán cầu não và cũng không thể phẫu thuật được.
Bệnh nhân này cũng không được lựa chọn phương pháp xạ trị đầu tiên vì cái khối u lớn để tránh những biến chứng sau xạ trị. Thì người ta quyết định là điều trị bằng hóa trị bằng temolizumab đầu tiên. Il avait un gros syndrome frontal, hein. Donc il ne pouvait plus rester chez lui, il habitait seul, il a dû être hospitalisé et ensuite mis dans une clinique. Thế đây là những cái tình huống mà mình có thể điều trị theo kiểu là cho bệnh nhân đến sau đấy chuyển thuốc, bệnh nhân có thể sống một mình ở nhà. Et après 12 cycles, 12 mois de traitement, parce que le temozolomide c'est un cycle par mois, hein, on a vu la tumeur diminuer de taille. Surtout, il faisait plus de crise d'épilepsie et on a pu passer de 3 médicaments à un seul antiépileptique et était beaucoup moins ralenti, moins frontal. Các bạn xin lỗi nãy dịch sót một cái ý là cái bệnh nhân mặc dù không có triệu chứng đau đầu nhưng mà cô ấy liên tục lên cái cơn động kinh, trước vào viện lên cơn động kinh dày, phải sử dụng đến 3 loại thuốc chống động kinh. Đấy là cái thời điểm trước điều trị. Thế sau đấy thì mình không phẫu thuật và cũng không cho xạ trị được thì dùng temozolomide với cái liệu trình là mỗi 1 tháng một chu kỳ. Thế sau 12 tháng, tức là 12 chu kỳ điều trị cái thuốc temozolomide này thì cái tổn thương não nó giảm xuống rất là nhiều và bệnh nhân lúc đầu chỉ phải dùng đến 3 loại thuốc chống động kinh, và sau chỉ cần dùng 1 thuốc chống động kinh thôi. Và cái hội chứng thủy trán ban đầu là bệnh nhân hơi có xu hướng cô lập, đoạn sau cái triệu chứng của hội chứng thủy trán đã bớt đi rất nhiều. Et après 2 ans de traitement, on voit que la tumeur continue à diminuer fortement. Et là, le patient vraiment faisait toujours aucune crise. Et il a pu rentrer à la maison parce qu'il était même mieux sur le plan cognitif. Sau 2 năm điều trị bạn thấy cái tổn thương tiếp tục giảm xuống nhiều hơn, bệnh nhân hầu như không còn lên cơn co giật nữa, hầu như là trở lại với cuộc sống gần như bình thường. Le temozolomide, c'est un traitement oral qui est très bien toléré. Cái thuốc này được dùng đường uống và có tính dung nạp rất là tốt. Alors il y a une étude qui a montré que quand on faisait radiothérapie plus chimio, c'était mieux que la radiothérapie seule en efficacité. Cái nghiên cứu này thì chứng minh một điều là nếu mà mình xạ trị não và kết hợp với lại hóa trị thì tốt hơn là việc xạ trị đơn độc. Donc, si on résume ici la situation où on a un gliome qui ne veut pas être opéré, mais qui a des signes de mauvais pronostic et d'agressivité, on peut proposer en fait une radiothérapie plus chimiothérapie. Je ne sais pas si c'est ça, c'est la radio plus chimiothérapie. Oui. Mais si la tumeur est très grosse, comme on a vu tout à l'heure, ou si le patient est très âgé ou âgé, on peut proposer la chimiothérapie toute seule. Trở lại với cái slide này, những cái bệnh nhân có cái khối u mà chúng ta không thể phẫu thuật được và có những nhiều yếu tố tiên lượng xấu như là có kích thước lớn để không có đột biến gen và tiến triển khối u tăng lên, thì lúc này chúng ta đặt ra 2 cái phương án điều trị, hoặc là hóa xạ trị kết hợp. Nhưng nếu như bệnh nhân là lớn tuổi, bệnh nhân có cái yếu tố nguy cơ dễ tổn thương sau xạ trị thì chúng ta có thể chỉ hóa trị đơn độc. Et ça et on garde la radiothérapie pour plus tard, si jamais la chimio marche. Chúng ta sẽ để dành cái vai trò của xạ trị trong giai đoạn sau nếu mà bệnh nhân không đáp ứng với lại hóa trị. Alors c'est les nouveaux traitements maintenant. Pardon. Voilà, c'est les thérapies ciblées, hein, c'est tout récent. Maintenant on a un nouveau médicament. Vous vous souvenez de IDH, hein, qui a une mutation importante dans les gliomes de bas grade. Et ben, on a fabriqué des médicaments pour bloquer l'action de la mutation IDH. Donc en fait, IDH, c'est un gène qui fabrique une protéine du cycle de Krebs. Et quand il y a une mutation de ce gène, il va y avoir une accumulation anormale d'une protéine qui s'appelle 2-hydroxybutyrate. Et cette protéine, elle va favoriser l'apparition d'une tumeur. Je ne vais pas détailler les mécanismes. En tout cas, c'est une protéine qui favorise la tumeur. Ça, c'est quand il y a une mutation IDH. Trở lại về cơ chế trị lý bệnh và một cái thuốc điều trị đích rất là mới gần đây. Đối với những trường hợp mà có đột biến gen IDH thì các bạn thấy là cái gen IDH này nó mã hóa thành một cái phân tử protein, nó vai trò quan trọng trong cái chu trình Krebs, cái chu trình sinh năng lượng của tế bào.
Nó giúp tạo thành cái phân tử NADPH cung cấp năng lượng thông qua việc tích lũy cái protein là tên cái men, cái enzyme tên là hydroxyglutarate. Thì cái việc tích lũy cái hydroxyglutarate này một cách bất thường do đột biến gen IDH làm thúc đẩy cái quá trình biến đổi của tế bào thần kinh trở thành cái tế bào u thần kinh đệm. Donc quand on donne, donc il y a un médicament qui a été fabriqué par un laboratoire français, le laboratoire Servier, qui est une thérapie ciblée qui va bloquer l'action de la mutation, qui va empêcher la production du hydroxyglutare qui va diminuer. Et la question c'est est-ce que ça va avoir un effet sur la tumeur. Cái quá trình nghiên cứu của cái thuốc chống lại đột biến IDH này trong cái giả thiết ban đầu là nó ngăn chặn cái việc tích lũy cái phân tử hydroxyglutarate và giảm cái nồng độ hydroxyglutarate này, liệu có làm giảm được cái kích thước của khối u hay không? Donc il y a des études qui ont commencé à être faites chez l'homme. C'est un traitement qui se donne sous forme de comprimé, hein, c'est un traitement oral. Et là vous avez un gliome de Bagrave avant le traitement. On mesurait le diamètre, il augmentait. Là on introduit la thérapie ciblée, anti-IDH, et après on voit que la tumeur elle diminue de taille, hein, sur plusieurs séquences d'IRM. Cái thuốc kháng đột biến IDH này được dùng dạng đường uống. Đây là cái ví dụ ban đầu chúng ta có cái phim ban đầu để chẩn đoán, sau đấy cái phim theo dõi cái hiện tượng tăng kích thước và chúng ta quyết định điều trị khi mà cái khối u nó tăng kích thước ở cái phim chụp thứ hai. Thế sau đó thì chúng ta theo dõi thời gian thấy cái thể tích của khối u nó giảm dần theo thời gian với cái thuốc kháng đột biến IDH này. Et là c'est pareil pour cette tumeur, vous voyez, avant le traitement elle augmentait en taille, on introduit l'anti-IDH et vous voyez qu'avec le temps la tumeur diminue. Cái bên phải này cũng là cái ví dụ các bạn thấy lúc đầu cái khối u nó tăng kích thước, sau đấy thì khi mà bắt đầu cho dùng cái thuốc kháng IDH thì cái u này quay đầu nó giảm xuống. Donc après ces résultats, il y a une étude randomisée de phase 3 qui a comparé l'anti-IDH avec du placebo sur des gliomes de Bagrave qui évoluaient lentement pour voir l'effet. Sau cái nghiên cứu mang tính chất là nghiên cứu thí điểm này thì người ta đã tiến hành cái nghiên cứu ở pha 3, tức là nghiên cứu được làm ngẫu nhiên và được làm mù giữa hai cái nhánh, một cái nhánh sử dụng thuốc kháng đột biến IDH và một cái nhánh sử dụng giả dược. Le médicament s'appelle le vorasidenib, hein, c'est un anti-IDH, vorasidenib. Et donc là, on mesurait, c'est pas des courbes de survie, c'est des courbes de survie sans progression. C'est le temps entre le moment où on introduit le médicament et le temps où il évolue. Donc là, vous voyez qu'avec le vorasidenib, les patients évoluent beaucoup plus lentement que les patients sous placebo. Cái thuốc kháng cái đột biến IDH này có cái tên biệt dược là vorasidenib. Thì vorasidenib này được sử dụng cái đường uống. Trên cái đường cong Kaplan-Meier này thì không phải là đường cong sinh tồn như những cái slide trước. Đây là cái đường cong về tiến triển, cái đường cong sống thêm của bệnh nhân mà không tăng kích thước khối u, hay là cái đường cong nói lên cái sự tiến triển của bệnh. Thì cái dòng màu đỏ là cái vorasidenib thì các bạn thấy có hiệu quả tốt trong cái việc giảm cái tiến triển tăng kích thước so với cái việc mà chúng ta dùng giả dược. Donc ça a été publié l'année dernière dans le New England Journal of Medicine et c'est la première thérapie ciblée dans cette maladie. Đây là cái phương pháp điều trị mới. Cái bài báo này của tác giả như ở trên bảng đăng trên tạp chí New England vừa mới từ năm ngoái. Et le médicament doit être commercialisé cet été. Il va être disponible à partir de cet été. Và cái thuốc này sẽ được cấp phép vào mùa hè năm nay. Alors si on résume les stratégies thérapeutiques, on a dit que quand on peut opérer, on opère, mais est-ce qu'on ne peut pas rajouter le vorasidenib derrière pour les cellules qui n'auraient pas été retirées? Quand on ne peut pas opérer, on avait dit, mais qu'il n'y a pas de signe de mauvais pronostic, on surveille, mais est-ce qu'on ne peut pas aussi rajouter du vorasidenib pour freiner l'évolution, même si elle est lente? Et puis pour les tumeurs qui sont de mauvais pronostic, est-ce qu'on ne peut pas rajouter l'anti-IDH avec la radiothérapie, la chimiothérapie? Donc c'est tout un nouveau champ thérapeutique qui est en train d'être en exploration, en investigation.
Nếu mà mình thêm cái thuốc kháng IDH vào trong cái quy trình điều trị lúc nãy thì mình sẽ thấy là nếu mà bệnh nhân đã có thể phẫu thuật lấy được toàn bộ khối u rồi thì cái việc cho thêm cái anti IDH vào thì nó cũng có thể có một cái giá trị nhất định, hoặc là không, trong cái việc mà loại trừ những cái tế bào ung thư còn sót lại mà mình không thể phẫu thuật hết được. Đối với cái loại thứ hai thì chúng ta sẽ là cái loại mà có nguy cơ thấp, chúng ta không phẫu thuật nhưng khối u có nhiều yếu tố tiên lượng tốt, có kích thước nhỏ, thì trong tình huống này thì vẫn giữ quan điểm là theo dõi điều trị. Thế và cái nhóm thứ ba khi mà có nhiều yếu tố tiên lượng xấu và không thể phẫu thuật thì bên cạnh xạ trị, hóa trị hoặc là hóa trị đơn độc chúng ta có thể dùng thêm cái thuốc kháng IDH. L'idée, c'est d'empêcher ou de retarder le fait que ça devienne une tumeur maligne, que ça reste une tumeur de pas grave. Ý tưởng ở đây là sử dụng cái thuốc này để làm chậm tiến trình hoặc là làm ngăn ngừa cái sự chuyển dạng của cái khối u từ lành tính sang ác tính. Voilà, donc ça c'est une réunion de concertation pluridisciplinaire. Quand on est avec les chirurgiens, les radiothérapeutes, les neurologues, les pathologistes, quand on discute le meilleur traitement, on tient compte de l'histologie. De la biologie moléculaire, maintenant, c'est devenu très important, vous avez compris pourquoi. De l'imagerie, et en analysant tout ça, c'est là qu'on décide quel est le meilleur traitement. Donc c'est vraiment un traitement individualisé. Việc điều trị các cái khối u thần kinh đệm bậc thấp này là cái điều trị mà phải được cá thể hóa ra từng bệnh nhân. Quyết định điều trị là thảo luận từng ca lâm sàng một. Trong các cái cuộc thảo luận đa chuyên khoa như trong cái hình ảnh đây là một cái cuộc thảo luận đa chuyên khoa với sự tham gia bác sĩ ung thư thần kinh, bác sĩ nội thần kinh, bác sĩ chuyên khoa chẩn đoán hình ảnh, bác sĩ giải phẫu bệnh, bác sĩ phẫu thuật thần kinh. Người ta sẽ xem xét các vấn đề bao gồm có tổn thương giải phẫu bệnh, bao gồm có cái sự bộc lộ của các cái marker sinh học phân tử, đặc điểm trên hình ảnh học và biểu hiện lâm sàng của bệnh nhân, thì từ đó đưa ra quyết định. Alors ça c'est juste pour terminer, pour dire que moi j'ai parlé que des grades 2 là, des oligo grade 2, mais la classification OMS 2021 avec la génétique et les marqueurs moléculaires est devenue très compliquée. Avant on n'avait que 4 grades, c'était tout avec le microscope. Maintenant on a des dizaines ça c'est simplifié en plus. C'est devenu en fait 4 tumeurs, il n'y a pas 4, il y a maintenant une trentaine de gliomes différents avec des mutations différentes et sans doute plus tard des traitements différents. Đây là cái bảng rút gọn lại về cái sự phức tạp của cái phân loại cái khối u thần kinh đệm theo cái phân loại mới và có sự tham gia của sinh học phân tử. Và hôm nay chúng ta chỉ nói về một cái phần nhỏ về u thần kinh đệm lan tỏa bậc 2 thôi. Trong đó riêng u thần kinh đệm đến có khoảng ba chục cái loại phân loại dưới nhóm với cái phương pháp tiếp cận điều trị hoàn toàn khác nhau theo từng cái nhóm một. Voilà, est-ce que vous avez des questions? Bác sĩ Thủy dính hộ câu hỏi sau đêm qua ngủ là quên hết tiếng Pháp rồi. Em có 2 câu hỏi tại vì nó liên quan trong thực hành lâm sàng. Tại vì anh hay ngồi phòng khám ở bên ung biếu rất hay gửi bệnh nhân sang khám, đó là cái bệnh biến chứng thần kinh ngoại biên ấy. Sau xạ trị ấy, rất nhiều đến cho bệnh cảnh tê và yếu hai chân ấy. Thì với cái trường hợp như đấy mình vai trò của cái corticoid hoặc là có phải dùng cái thuốc giống như dạng IVIG không? Đấy là cái câu hỏi đầu tiên. Có thêm một câu hỏi nữa là với cái trường hợp dùng cái thuốc ức chế vào cái gọi là sinh học phân tử ấy, để điều trị đích ấy, thì nếu trường hợp mà cái IDH ấy, mà âm tính ấy, thế thì mình có dùng không hay là chỉ dùng trong trường hợp mà bệnh nhân có IDH dương tính? Deux questions de Lee. La première question concernant la complication tactique de radiothérapie, mais sur le plan neuromusculaire en fait, c'est la pestopathie post-radique au niveau des deux membres inférieurs. Parce que quand on fait la consultation à l'hôpital Ekman, il y a beaucoup de cas, c'est après faire la radiothérapie des membres inférieurs, ces patients se présentent par paresthésie, même la paralysie des membres inférieurs. Dans ce cas-là, est-ce qu'on peut traiter les patients avec corticosteroïdes ou immunoglobulines intraveineuses, des trucs comme ça? Oui, donc les rayons, ça touche
ça donne des complications du système nerveux central, mais aussi du système nerveux périphérique. Les plus fréquentes, c'est les plexopathies radiques et cancers du sein, mais ça peut être aussi les atteintes toxiques des membres inférieurs. Dans les irradiations des cancers du testicule, par exemple, on fait des irradiations, parfois on fait aussi dans des maladies, des hémopathies. Donc on a Alors le traitement, il est surtout préventif en fait. Il faut bien vérifier les protocoles de radiothérapie pour qu'ils soient pas trop surdosés, et bien vérifier l'étalement. Après, une fois qu'on a la plexopathie, on essaie des corticoïdes, mais ça ne marche pas très bien. Il y a des papiers qui disent que les anticoagulants parce que c'est comme une radionécrose en fait, au niveau des racines. Certains ont aussi des anticoagulants comme l'héparine. Puis il y a l'Avastin qui a été aussi, le bevacizumab qui a été testé. Après, il y a des gens qui donnent des vitamines, de la vitamine E, mais il n'y a pas d'études contrôlées. En fait, on essaie un à un, mais voilà, il n'y a pas de traitement très efficace. C'est plus la rééducation. Nous, on essaie, quand ils sont très atteints, on essaie les anticoagulants ou le bevacizumab. On a quelques réponses, mais c'est une minorité. Donc, c'est les traitements qu'on peut proposer. Je ne sais pas si vous essayez des corticoïdes. Ça marche ou ça ne marche pas? Khi mà dùng corticoid thì tại vì ở Việt Nam có vấn đề là bệnh nhân nhiều khi mình không theo dõi được bệnh nhân ấy, mình cứ cho xong thực ra mình cũng không đánh giá được cái hiệu quả là corticoid nó có hiệu quả không ấy. Elle ne sait pas sûre parce que la suivi des patients est souvent difficile au Vietnam. Donc elle ne sait pas si ça marche ou pas. Mais quand on analyse les nerfs, quand on fait des biopsies ou des analyses autopsiques de patients qui ont des plexes radiques, on voit que ce qui est touché, c'est les petits vaisseaux qui nourrissent les nerfs, les vasa nervorum. Donc on pense que le mécanisme physiopathologique, il est vasculaire. C'est pour ça que certains utilisent des anticoagulants ou de l'Avastin qui est un anti-VEGF. Mais bon, c'est théorique, ça, mais on ne connaît pas bien. Việc điều trị cái bệnh đám rối sau xạ trị, bệnh đám rối sau xạ trị là cái biến chứng muộn sau khi xạ trị. Nó hay gặp hơn ở cái đám rối cái cánh tay nhiều hơn. Nhưng mà ở trên dưới mình cũng có thể gặp ví dụ như sau xạ trị hạch ở vùng bẹn hoặc là sau xạ trị các khối u tinh hoàn. Cái việc điều trị rất khó khăn. Chủ yếu là mình phải điều trị mang tính chất dự phòng là chính, bằng cách xác định lại cái liều thật chuẩn, đừng có dùng liều xạ trị cao quá mức. Thế một khi cái biến chứng nó đã xảy ra rồi thì việc điều trị hầu như là các cái phương pháp điều trị đều có đáp ứng rất là kém. Ở Pháp người ta có thể sử dụng bevacizumab là một cái thuốc kháng lại cái yếu tố phát triển độc mô, VEGF với biệt danh là Avastin. Cái thứ hai là người ta sử dụng các cái thuốc chống đông và chống ung tập tiểu cầu hoặc aspirin, thậm chí là heparin trong phân tử thấp. Thế thì cái cơ chế, cái lý do để người ta dùng cái bevacizumab và cái thuốc chống đông là vì khi mà bị si tiết cái dây thần kinh và những cái trường hợp bị bệnh đau rối sau xạ trị, sau tổn thương đau rối kinh tay và sau tổn thương đau rối thắt lưng ở dưới này, thì mình thấy là cái tổn thương nó không phải nằm ở trực tiếp trong cái dây thần kinh mà nó lại nằm ở cái lớp c'est la lésion dans perineurinome, c'est ça, la vascularisation dans les petits nerfs. Là những cái mạch máu nhỏ nằm trong cái lớp ngoại mô thần kinh. Thì lý thuyết là mình dùng cái thuốc kháng lại cái yếu tố phát triển nội mô để ngăn chặn cái tăng sinh và phát triển mạch máu ở trong lớp ngoại mô thần kinh, và mình dùng thuốc chống đông máu để cho cái mạch máu nó lưu thông tốt hơn. Ngoài ra thì họ cũng dùng cả cái thuốc vitamin E nữa. Corticoid thì cũng có một vài nghiên cứu dùng, và một vài nghiên cứu người ta dùng cả kháng thể đơn dòng, ví dụ như dùng cả immunoglobulin miễn dịch, nhưng mà cái này chỉ là các cái ca giải rác và không có nghiên cứu đối chứng, còn một cái nữa về cái bệnh đám rối sau xạ trị là hết rồi. Câu thứ hai là la deuxième question concernant le traitement ciblé. C'est seulement donné si le cas ayant la mutation sur le gène IDH ou c'est pour tous les cas, les autres cas. Qu'est-ce qu'il y a d'autres thérapies ciblées? Oui. Pour le moment, c'est la première, parce que il y a beaucoup d'autres cibles, mais jusqu'à présent, il n'y a pas eu de preuve d'efficacité.
Donc la question c'est que est-ce qu'on ne donne que ce traitement-là pour les patients ayant la mutation sur le IDH gène ou on peut donner les autres cas On donne que à ceux qui ont IDH. Sinon, c'est la cible. Sinon, on donne aux autres qui n'ont pas IDH. Ça ne va pas marcher, c'est sûr. Donc, ceux qui ont IDH, pour les grades 2, c'est quand même 80% des grades 2 qui ont une mutation IDH. Pour les 20 qui restent, il faut trouver une autre cible. Et donc, il faut faire des recherches. Trả lời cho câu hỏi thứ hai là mình chỉ dùng cho bệnh nhân có đột biến IDH, còn bệnh nhân không có đột biến IDH mình không dùng thuốc kháng IDH. Và đột biến IDH thì gặp ở 80% trường hợp, còn 20% trường hợp cái u thần kinh đệm mà bậc 2 lan tỏa thì mình phải tìm cái đích khác. Hỏi giáo sư, đúng là trên bọn em thì vẫn băn khoăn vấn đề về chẩn đoán. Tại vì trước đây bọn em cũng gặp một ca là vào cũng cơn động kinh, sau đó thì chụp lên thì nó cũng có một cái vòng nhẫn một chút. Các bác sĩ trên chẩn đoán hình ảnh cũng truyền nhiễm điều trị đến sán não, điều trị theo phác đồ sán não mãi nữa. Sau đó thì gửi xuống cuốn trung ương số 108 thì có chụp cái vòng từ 3/0 hai cái con lượng với lại đa mô thức đấy. Nghĩ đến trong đầu với sinh thiết thì nhưng mà gia đình thì lại cũng không đồng ý sinh thiết, xong rồi cũng không cuối cùng là do là không sinh thiết nên là cũng không có họ sẽ bỏ điều trị. Tất nhiên đến bây giờ thì bệnh nhân thì vẫn sống, mà bệnh nhân trẻ lắm, bệnh nhân tầm hơn 30 tuổi đấy, và vẫn chỉ điều trị triệu chứng từ động kinh đấy. Và theo như cái bài của thầy em thấy là lâm sàng thì bệnh có cái động kinh là hay có đấy. Thứ hai là trên phim thì cũng có trường hợp uống thuốc, có trường hợp cũng không uống thuốc. Ngoài phù não ra thì có trường hợp không uống thuốc. Thì ngoài cái hình ảnh đấy ra thì còn có cái gì giúp chúng ta phân biệt với các bệnh lý khác hay không nếu như không có sinh thiết. Vì như chẳng hạn bọn em làm về chỗ đột quỵ với thần kinh thì đúng là chỉ nghĩ đến ung thư là bọn em sẽ mở trả